Xin chào, hôm nay chúng ta sẽ đi khám phá tiệm bánh kẹp Hàn Quốc rất nổi tiếng. Trời đã sáng rồi, mới ngủ có chút xíu mà đã sáng rồi. Thôi, dậy thôi nào. Bây giờ mình sẽ sang bàn để đọc sách một tí. Tuy là hơi buồn ngủ nhưng cố gắng thôi. Ôi thôi, ham đọc sách nên mình quên mất cả thời gian. Bây giờ là 7 giờ rồi. Nhanh thay quần áo rồi đi ra tiệm thôi. Hôm nay mình sẽ mặc gì nè? Tất nhiên sẽ là đồng phục của tiệm bánh kẹp nổi tiếng Hàn Quốc rồi. Thêm cả cái dâu tay cho xinh xắn. Thế là xong, đi thôi nào. Đây có ai mê ăn bánh không nè? Đặc biệt là món bánh kẹp Hàn Quốc rất là nổi tiếng. Giá thì lại rẻ mà thơm nữa. Ôi thôi, làm sao mà cưỡng lại được. Đã có 3 vị khách đầu tiên rồi. Cho em một chiếc bánh kẹp dâu tay và một chiếc bánh kẹp chuối nhé. Được rồi, chị làm liền đây. 5 phút là có ngay. Chị ơi, cho em thật nhiều sô-cô-la vào nhé. Được rồi, chị biết rồi nè. Tụi em gắng chờ thêm một chút xíu nữa là bánh xong rồi nè. Ôi, thơm quá đi. Giờ thì cho một phần dâu tây và một phần chuối vào thế là xong. Ai mà chưa từng ăn món bánh này thì đến thử thức nhé. Yêu nè. Chúc em ngon miệng nhé. Chị ơi, còn của em nữa. Rồi, chị biết rồi. Đây, phần của em đây. Ai cũng có phần. Vâng, em cảm ơn chị. Ngon quá. Giờ mình đã cùng đi ăn bánh nè. Ngon quá đi thôi. Ăn xong thì nhớ bỏ rác vào thùng rác nhé. Cũng có nhà vệ sinh nữa. Mắc quá. Mình đi vệ sinh một lát nhé.